Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em hãy cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Skills, Writing, Barriers to Lifelong Learning. Unit 10, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới. Bài 1, Working Groups, ask and answer the following question. Làm việc theo nhóm, hỏi và trả lời những câu hỏi sau. What do you think are barriers to lifelong learning? Things that prevent people from lifelong learning. Các bạn hãy làm việc theo nhóm, suy nghĩ câu trả lời và có thể tham khảo câu trả lời mẫu cô như sau. I think they are financial difficulty, time limitation and impatient. Chúng ta cùng nhau chuyển sang bài 2. Below is a bar chart describing the results of a recent survey of approximately 500 employees about barriers to lifelong learning. Complete the sentences describing the 5 barriers using the information in the chart and the useful expressions in the box. Dưới đây là một biểu đồ cột mô tả kết quả của một khảo sát gần đây của khoảng 500 người làm công về những cái rào cản đối với việc học tập suốt đời. Hãy hoàn thành những câu sau, mô tả 5 cái rào cản và sử dụng thông tin ở trong biểu đồ và sử dụng những cái cách diễn đạt hữu ích ở trong hộp. Ở đây chúng ta có một bar chart, sơ đồ cột cùng với lại một hộp useful expression. Hãy quan sát barriers to lifelong learning, những cái rào cản đối với việc học tập suốt đời. Thứ nhất là có lack of interest in learning, 10%. Tức là có 10% người khảo sát nói rằng họ không có sự thích thú trong việc học. Irrelevance of the subjects available, 20%. Tức là 20% trả lời rằng họ cảm thấy không phù hợp với những cái môn học mà đang có. Unawareness of the importance of lifelong learning, 22%. 22% người trả lời rằng họ không nhận thức được cái tầm quan trọng của việc học tập suốt đời. Lack of time, 66%. 66% người trả lời rằng họ thiếu thời gian. 77% lack of finances. 77% người trả lời rằng họ thiếu tài chính. Sang useful expressions, những cái cách thể hiện hữu ích. Introduction. The bar chart is about. Ở phần mở bài, chúng ta có thể sử dụng những cái cách biểu đạt như sau. The bar chart is about. Cái biểu đồ cột về vấn đề gì? The bar chart highlights, illustrates, shows. Cái biểu đồ cột làm rõ lên hay là thể hiện, chỉ ra rằng điều gì? Body, chúng ta có thể sử dụng những cái cách biểu đạt số lượng. More, less than, nhiều hay ít hơn bao nhiêu. 1/3, 4th, 5th, 1/3, 1/4 hay 1/5. Nearly, approximately, just over, just under a half. Gần, xấp xỉ, trên một chút, dưới nửa một chút. A very large, significant proportion. Một tỷ lệ rất là lớn, đáng kể. A very small number, minority. Một số lượng nhỏ, thiểu số. Conclusion, kết luận. It is clear that, rõ ràng là. In conclusion, brief. Kết luận, tóm lại. Chúng ta sẽ cùng hoàn thành các câu sau. 1. The survey that 77% of employees lack of finances as the main barrier to lifelong learning. Ở vị trí thứ nhất, chúng ta có thể điền showed để thể hiện sự việc quá khứ, hoặc shows để thể hiện sự thật. Ở vị trí thứ hai, các bạn có thể điền picked.
The survey shows that 77% of employees picked lack of finances as the main barrier to lifelong learning. Cuộc khảo sát cho thấy rằng 77 nhân viên chọn thiếu tài chính là rào cản chính đối với việc học suốt đời. 2. Lack of time was barriers, 66%. Ở đây các bạn thấy rằng nhiều nhất chính là lack of finances. Ở vị trí thứ hai, lack of time, 66%. Do vậy, chúng ta có thể điền vị trí thứ hai là the second rated. Lack of time was the second rated barrier, 66%. Thiếu thời gian là rào cản được đánh giá thứ hai. 3. About 22% of the employees in the survey had no idea of the importance of lifelong learning. Ở đây các bạn có thể điền interviewed. Hoặc là asked. About 22% the employees interviewed hoặc là asked in the survey had no idea of the importance of lifelong learning. Khoảng 22% số nhân viên được phỏng vấn trong cuộc khảo sát không biết về tầm quan trọng của việc học tập suốt đời. Tiếp theo, number 4. These irrelevance of the subjects available. 20% of the survey responses. Ở vị trí thứ tư, các bạn có thể điền là accounted for, nghĩa là chiếm bao nhiêu phần trăm. These irrelevance of the subjects available accounted for 20% of the survey responses. Không có lựa chọn với các chủ đề có sẵn. Sự cảm thấy không phù hợp với những chủ đề có sẵn, những cái môn học có sẵn thì chiếm 20% trong cái phần trả lời của cuộc khảo sát. 5 or 10% of the employees were not interested in lifelong learning. Ở đây các bạn thấy rằng số thiểu số 10%. Do vậy các bạn có thể điền là a minority. Hoặc a very small number. Thiểu số hoặc một số rất nhỏ hoặc là 10% số nhân viên thì không thích thú với việc học tập suốt đời. A minority hoặc a very small number or 10% of the employees were not interested in lifelong learning. Tiếp theo, chúng ta chuyển sang bài 3. Use the sentences in true to write a description of 150 to 180 words about barriers to lifelong learning based on the information from the bar chart. Các bạn có thể tham khảo câu trả lời mẫu của cô như sau. The bar chart shows the results of a survey of approximately 500 employees about barriers to lifelong learning. The survey found that there are 5 barriers that prevent people from participating in lifelong learning. However, these barriers are not equally important. Lack of finances is rated by most of the survey participants as the most important factors. More than 3/4, 77% of those who responded to the survey reported that it was their main problem. The second important factor is the lack of time.
This was identified as a barrier by 66% of the research participants, almost 2/3. Two more factors were picked by about 1/5 of the participants. These were the unawareness of the importance of lifelong learning, 22%, and the irrelevance of the subjects available, 20%. A small minority of participants reported a lack of interest in learning, 10%. In conclusion, the top two factors that prevent employees from participating in lifelong learning are lack of finances and lack of time. It is clear that priority must be given to them when encouraging employees to pursue further education. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Skills Writing Unit 10, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.